Ladies and gentlemen, the 45th and 47th President of the United States, Donald J. Trump. Và một tuần đã trôi qua và hôm nay chúng ta cùng nhìn lại xem một tuần vừa rồi có những tin tức hàng không nổi bật đáng chú ý như thế nào không nha. Và đầu tiên chúng ta sẽ tới với nước Mỹ, nơi có một màn bay biểu diễn cực kỳ đặc biệt và hiếm hoi, nơi hai đội bay cực kỳ nổi tiếng Thunderbird và Blue Angel cùng biểu diễn bay trên bầu trời Hoa Kỳ, bay ngang qua Nhà Trắng. Và đó là một trong những màn bay biểu diễn cực kỳ hiếm hoi và lần đầu tiên chúng ta sẽ thấy được một cái đội bay lớn như thế này bay ngang qua Nhà Trắng. Mở đầu cho bản tin tuần này, chúng ta cùng đến ngay với một khoảnh khắc lịch sử vô cùng mãn nhãn trên bầu trời nước Mỹ. Cộng đồng đam mê hàng không thế giới vừa qua được một phen chấn động khi hai phi đội bay biểu diễn quân sự lừng danh nhất trên thế giới, Thunderbird của không quân và Blue Angel của hải quân, cùng hợp nhất trong đội bay hỗn hợp mang tên Super Delta. Màn trình diễn vô tiền khoáng hậu này đã xé toạc màn mây ngay phía trên mái vòm của Nhà Trắng, nằm trong khuôn khổ chiến dịch UFC White House thuộc đại lễ kỷ niệm Freedom 250. Để hợp nhất 12 chiếc tiêm kích thành một mũi tên khổng lồ duy nhất, các phi công phải duy trì sự chuẩn xác tuyệt đối đến từng cm. Thách thức lớn nhất ở đây chính là việc kiểm soát cự ly cực hẹp giữa hai dòng máy bay tiêm kích có đặc tính khí động học và hiệu suất hạ động cơ khác nhau hoàn toàn. Trên nền trời, người xem có thể thấy rõ những chiếc F-16 Fighting Falcon của đội bay Thunderbird với màu sơn đỏ trắng xanh đan xen hoàn hảo với những chiếc FA-18 Super Hornet mang màu xanh lam sọc vàng của Blue Angel. Tất cả đồng loạt xả khói tạo nên một màn trắng thẳng tắp, tạo nên một bức tranh hoàn mỹ về sức mạnh động cơ, khẳng định đẳng cấp bay đỉnh cao của những người làm chủ bầu trời. Và ngay sau màn trình diễn tràn ngập cảm xúc này, chúng ta sẽ quay trở lại một thông tin trong nước rất là nhiều người chờ đón. Đó là tin tức quốc tế. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại Việt Nam, nơi một thông tin đang được rất là nhiều người đón chờ. Những bạn đam mê du lịch hay là những muốn đi khám phá Đà Lạt thì như các bạn đã biết rằng là sân bay Liên Khương đang đóng cửa nâng cấp sửa chữa, đúng không? Nhưng mà mới đây trong tuần này thì sân bay quốc tế Liên Khương đã có phát đi thông báo là từ 0 giờ ngày 19 tháng 8 năm 2026 thì sân bay sẽ mở cửa đón khách trở lại. Đây là một tin tức cực kỳ vui luôn. Và ngay sau màn trình diễn tràn ngập cảm xúc này, chúng ta quay trở lại với một thông tin trong nước đáng chú ý. Đặc biệt các tín đồ du lịch và ai thường xuyên di chuyển lên vùng đất cao nguyên, cảng hàng không quốc tế sân bay Liên Khương đã chính thức chốt ngày mở cửa trở lại. Cụ thể, căn cứ vào tiến độ dự án sửa chữa đường cất hạ cánh và hệ thống đường lăn tại đây, Tổng công ty Hàng không Việt Nam ACV đã chỉ đạo hoàn tất các điều kiện kỹ thuật để đưa cảng hàng không này vận hành bình thường. Theo kế hoạch, cảng hàng không quốc tế Liên Khương dự kiến chính thức hoạt động trở lại từ 0 giờ ngày 19 tháng 8 năm 2026 theo giờ địa phương. Hiện tại, các đơn vị mặt đất và điều hành bay đang khẩn trương triển khai các bước chuẩn bị cuối cùng, đảm bảo an toàn, đồng bộ, sẵn sàng phục vụ tốt nhất các chuyến bay thương mại sau một thời gian tạm dừng nâng cấp. Việc mở cửa trở lại vào giữa tháng 8 chắc chắn sẽ giúp hạ nhiệt nhu cầu đi lại và kết nối giao thương cho khu vực Lâm Đồng trước khi giai đoạn thấp điểm cuối năm. Sự trở lại một cảng hàng không quốc tế như Liên Khương chắc chắn sẽ mở đường ra rất nhiều các đường bay mới, các dòng máy bay đến và đi trong tương lai. Và sân bay quốc tế Liên Khương mở lại là một trong những tín hiệu rất là đáng mừng, và khi mở lại như vậy thì sân bay quốc tế Liên Khương sẽ đón được thêm rất là nhiều loại tàu bay sau khi nâng cấp. Còn bây giờ thì chúng ta sẽ quay trở lại với bầu trời quốc tế, nơi chiếc Dassault Falcon 10X, chiếc máy bay thuộc một hãng chế tạo máy bay của Pháp vừa bay hoàn thiện chuyến bay đầu tiên của mình. Nhưng nói về câu chuyện cất cánh, tuần qua giới hàng không xa xỉ toàn cầu đang đổ dồn sự chú ý về nước Pháp, nơi chứng kiến một cột mốc lịch sử khi siêu phẩm máy bay thương gia Dassault Falcon 10X chính thức hoàn thành chuyến bay đầu tiên. Chuyến bay thử nghiệm kéo dài 2 giờ 30 phút tại Bordeaux đã diễn ra một cách hoàn hảo. Chiếc phi cơ đạt độ cao 40.000 feet và tốc độ Mach 0.82. Với cột mốc này, Dassault Aviation hiện là nhà máy sản xuất duy nhất trên thế giới có một dòng phi cơ thiết kế hoàn toàn mới thực hiện bay thử nghiệm trong năm 2026. Về mặt kỹ thuật, Falcon 10X là một con quái thú thực sự khi sở hữu cặp động cơ Rolls-Royce Pick 10X với lực đẩy 18.000 pound, kết hợp với bộ cánh hoàn tất bằng vật liệu composite để tối ưu trọng lượng. Đặc biệt, buồng lái máy bay được trang bị các tính năng tự động hóa tối tân lấy cảm hứng từ tiêm kích quân sự, như chế độ tự động phục hồi khi mà thất tốc này, tự động tránh địa hình và xử lý gió đứt. Không chỉ mạnh mẽ, không gian bên trong của Falcon 10X còn thiết kế một cách chuẩn mực mới với cabin rộng nhất trong hàng không kinh doanh, rộng tới 2,7m và cao tới 2m. Được mệnh danh là biệt thự trên không, khoang hành khách này có sức chứa lên 19 người với tầm bay xuyên lục địa 7.500 hải lý. Điều này cho phép chiếc Falcon kết nối thẳng không dừng của các thành phố xa xỉ như New York, Thượng Hải hay Los Angeles đến Sydney một cách dễ dàng. Với cabin rộng, phân khúc tầm bay xuyên lục địa, Falcon 10X định hình lại một cái khái niệm xa xỉ của chuyên cơ cá nhân. Với một cái cabin xa xỉ với chặng bay xuyên lục địa như vậy thì chúng ta sẽ thấy được rằng đây là một trong những cái đối thủ sẽ rất là đáng gờm với những các dòng máy bay phản lực thương gia tư nhân mới. Và
đấy là phản lực thương gia tư nhân. Còn đối với các dòng máy bay mà gọi là phục vụ đại chúng hơn hay là cho các hãng hàng không hơn thì chúng ta sẽ tới với Airbus A350-1000 ULR. Đây là một trong những chiếc máy bay sẽ có những cái hành trình bay rất là dài, bay tới 22 tiếng lận liên tục không nghỉ, kết nối giữa London và Melbourne. Ở mặt trận hàng không thương mại quy mô lớn, cuộc đua sải cánh đường dài vượt đại dương cũng nóng lên hơn bao giờ hết. Với cột mốc lịch sử đến từ nước Úc, dự án Project Sunshine của hãng hàng không Qantas đã biến thể tầm xa của Airbus A350-1000 ULR. Qantas chính thức công bố kế hoạch triển khai đường bay thẳng thương mại đầu tiên giữa Sydney và London vào tháng 10 năm 2027, giúp rút ngắn tới 4 giờ di chuyển. Để thực hiện quá trình kỷ lục này với thời gian bay kéo dài là 22 giờ liên tục trên quãng đường hơn 16.000 km. Biến thể ULR này sở hữu những bí mật công nghệ khác biệt hoàn toàn so với phiên bản tiêu chuẩn. Điểm cốt lõi không chỉ nằm ở lắp thêm bình nhiên liệu phụ để tăng dung tích lên 20.000 lít, nâng tổng trọng lượng cất cánh tối đa lên 319 tấn, mà Airbus còn là tái thiết kế lại hệ thống cánh tối ưu khí động học. Đặc biệt, hệ thống máy tính điều khiển máy bay được lập trình lại hoàn toàn để tính toán trọng tâm máy bay một cách liên tục khi một lượng nhiên liệu khổng lồ di chuyển trong các bầu chứa nhiên liệu suốt một thời gian bay dài như vậy. Một sự thay đổi kỹ thuật ít ai biết đến ở Qantas đã cắt giảm mạnh cấu hình từ 350 ghế xuống chỉ còn 238 ghế để nhường chỗ cho trọng lượng dầu. Việc giảm tải này thì giúp với hệ thống điều hòa cabin tiết kiệm năng lượng trích từ nguồn động cơ Rolls-Royce Trent XWB-97, đồng thời tăng cường công nghệ bù ẩm thế hệ mới giúp hành khách không bị kiệt sức suốt 22 giờ bay. Một chiếc Airbus siêu tầm xa có thể là niềm ao ước của mọi hãng hàng không thương mại, nhưng mà nói đến đẳng cấp xa xỉ chúng ta sẽ nói tới. Qua thì chúng ta để đón chờ được một chiếc máy bay cực kỳ xa xỉ Dassault Falcon 10 hay là một dòng máy bay siêu xa Airbus A350-1000 ULR của Qatar. Và đặc biệt hơn thì trong tuần này một sự chú ý đổ dồn về nước Mỹ tiếp theo. Đó là ra mắt chiếc Boeing 747-8 cho phục vụ cho Tổng thống Hoa Kỳ. Và ngay sau khi trở về từ Davos thì rất là nhiều người đã chia tay với chiếc VC-25A. Và ngay hôm sau thì Tổng thống Hoa Kỳ đã có mặt tại căn cứ Andrews để có thể ra mắt dòng máy bay Boeing 747-8 mới cực kỳ xa xỉ. Và đây là một trong những hình ảnh đầu tiên về chiếc máy bay sẽ phục vụ Tổng thống trong năm nay. Tại căn cứ không quân Liên hợp Andrews, không quân Mỹ đã chính thức bàn giao chiếc chuyên cơ tạm thời mang tên VC-25 Patriot cho nhóm không vận Tổng thống dưới sự chứng kiến trực tiếp của người đứng đầu Nhà Trắng. Bước đi chiến lược này nhằm giảm tải áp lực cho phi đội VC-25A vốn cũ kỹ và phục vụ hơn 3 thập kỷ, trong lúc chờ đội VC-25B dài hạn từ Boeing vẫn đang được trễ hẹn. Chiếc VC-25 Patriot nổi bật với lớp vỏ mang 3 tông màu đỏ trắng xanh đậm dứt khoát. Thay vì liên tục sa đà vào những gói tùy biến nội thất xa hoa và làm chậm tiến độ, không quân Mỹ đã chọn một tư duy tinh gọn đầy kỷ luật, giữ lại phần lớn nội thất VIP nguyên bản để đẩy nhanh tiến độ bàn giao, nhưng toàn bộ hệ thống công nghệ bảo mật, phòng thủ và thông tin liên lạc tối tân nhất cần thiết cho nhiệm vụ Tổng thống đều được tích hợp hoàn chỉnh, không có bất kỳ sự đánh đổi nào. Để sẵn sàng cho siêu phẩm này được bay cất cánh, lực lượng phi hành đoàn cũng đã được huấn luyện gắt gao trên dòng Boeing 747-8 và mô phỏng 3D ngay từ đầu năm. Sự xuất hiện kịp thời của chiếc chuyên cơ thế chỗ tạm thời này chính là câu trả lời thực tế và nhạy bén nhất cho bài toán an ninh không vận quốc gia của Mỹ hiện nay. Chuyên cơ Tổng thống Hoa Kỳ cũng là kết thúc bản tin ngày hôm nay. Một tuần vừa rồi chúng ta sẽ có những chiếc máy bay cực kỳ xa xỉ, những chiếc máy bay rất xa và ra mắt những dòng máy bay rất là mới. Và một tuần mới cũng đang rất là hứa hẹn với nhiều thông tin mới. Và mọi người nhớ đừng bỏ quên chúng mình nha. Nhớ like, share, subscribe và đặc biệt là nhớ nhấn chuông để có thể nhận được nhiều thông tin hơn của chúng mình. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.